chạy đi đâu vậy con? Khi gặp những vấn đề và trở ngại về điện lạnh, quý vị hãy gọi ngay cho BV Conditioning để chúng tôi được giúp đỡ và giải quyết một cách nhanh nhất. Nếu quý vị không hài lòng về hệ thống mới của quý vị, chúng tôi sẽ làm mọi cách để bảo đảm sự hài lòng tuyệt đối từ quý khách. Xin vui lòng gọi Bích Vương 682 333 6559 682 333 6559. Văn phòng Bảo hiểm Thủy Hoàng luôn mong muốn quý vị và gia đình được bảo vệ một cách tốt nhất và giảm thiểu mức thất thoát tài chính thấp nhất khi rủi ro xảy ra. Chỉ cần đến một nơi duy nhất cho tất cả các nhu cầu bảo hiểm. Nhiều chương trình giảm giá cho bảo hiểm tiệm, xe, nhà, nhân thọ với công ty bảo hiểm lâu năm và uy tín Farmers. Nhiều chương trình bảo hiểm sức khỏe cho quý vị lựa chọn. Cần bảo hiểm cứ gọi Thủy Hoàng 469 502 3579. Cần máy cà thẻ cứ gọi Thủy Hoàng 469 502 3579. Nhân dịp năm mới Xuân Nhâm Dần 2022 và kỷ niệm 10 năm thành lập công ty điện lạnh BV Air Conditioning, Bích Vương xin cảm ơn quý đồng hương và đã ủng hộ và tin tưởng công ty chúng tôi trong suốt 10 năm qua. Công ty chúng tôi đang có nhiều chương trình đặc biệt trong năm mới. Quý khách vui lòng liên lạc với chúng tôi để biết thêm chi tiết. Bích Vương đại diện cho toàn thể nhân viên của công ty điện lạnh BV Air Conditioning xin kính chúc quý đồng hương và quý thân chủ một năm mới nhiều lợi lạc, dồi dào sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Xin chúc mừng năm mới. To start off with the program, I would like to introduce dignitaries. We have Council Member John Lopez. We have Council Member Dennis King and Georgia Clemson here with us tonight. Our City Manager, Steve Dye. Our Chief of Police, Daniel Cessny. And we have Trang Nguyen. She's like the president of the Vietnamese community for Tarrant County. And we have Andy Nguyen. He's a Tarrant County Commissioner candidate running again. So, kính thưa quý vị, chúng tôi rất là tự hào để mà bắt đầu cái chương trình kết hợp này. Thì để bắt đầu cho chương trình kết hợp này, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị những người sáng lập ra cái chương trình này và vì sao cái chương trình này nó bắt đầu như thế nào. So I would like to introduce our first speaker tonight, City Manager Steve Dye. Well, folks, welcome. This is a historic moment, and I'm so proud of our police department, Officer Wynn, our Kết Hơp coordinator, and Officer Andy Tran. You know, 11 years ago, I got here, and we had a very tragic incident up the road, and we didn't have those relationships in our Vietnamese community with the police department, but I reached out to Mr. Lowe, and I want to give Matthew Lowe and his family a big round of applause. Thank you for hosting. We have since become very good friends, and we built those relationships. And a little bit more history, Ty is the first Asian officer that ever was employed at the Grand Prairie Police Department. We hired him in 2012, and I'm glad to say we're much more diversified, not just with our Asian officers, but both with female and other minority officers representing our department. Our goal is to always form these bonds and relationships with our community. So in 2002, I founded the Unidos program for our Spanish-speaking community, and I want to introduce Miss Sandy Pham, who is my tailor
and does the tailoring for our Grand Prairie Police Department, Sandy. So Sandy told me about 3 months ago, she said, Steve, I want to volunteer for the Grand Prairie Police Department. And Matthew and I had been talking for years about what kind of outreach can we do for our Vietnamese community. And Sandy, you were a godsend. You came at the perfect time, and Chief Cesney immediately stepped up, and now we have Kết Hơp. So Officer Wynn, Chief Cesney, Sandy, Matthew, thank you for doing this for our community. We have a great relationship with our Asian community, but you can always enhance those relationships. You can always build that trust to a higher level. And I want everyone in our community to know that they have the equal opportunity and access to a high quality of life. That's really what it's about. And Chief Cesney, thank you for your leadership. This is the historic moment that years from now you will look back on, and you all will be so proud of what you started here today. And I know many other police departments will follow. We want our Vietnamese community to know that they can trust us, that we love them, that we're partners, and we're here to serve them at a very high level. So thank you all for being here tonight. I will tell you, my first UNIDOS meeting 20 years ago, there was like 10 people here, and now there's 100 people at every meeting or more. Officer Juan Almazan is our UNIDOS coordinator. He's here with us tonight to help this program get started. We will keep having these meetings. The crowd will grow, and you all will be able to say that you were at the first meeting. So thank you all for taking time to be here. Appreciate it. Thank you, sir. Now I'm going to translate what he just said. Yes, sir. Kính thưa quý vị, cái chương trình kết hợp này bắt đầu từ cái chương trình này bắt đầu cho người dân Mễ Tây Cơ gọi là UNIDOS Program vào năm 2002 khi mà ông Steve Dye từng làm cảnh sát ở Sở Cảnh sát ở Garland. Và kế tiếp đó ông có nhiều những cái cuộc họp dành cho những người nói tiếng Tây Ban Nha. Và khi mà Steve Dye về làm cảnh sát trưởng của thành phố Grand Prairie thì đã tuyển nhân viên cảnh sát Việt Nam đầu tiên, đó là cá nhân chúng tôi về đây. Và sau khi cái dân số của Việt Nam chúng ta càng ngày càng gia tăng trong vùng Dallas-Fort Worth và phụ cận đó, thì chúng ta cảm thấy sau những cái đại dịch 2 năm vừa qua thì cảm thấy đây là những cái thời cơ thích hợp nhất để chúng ta bắt đầu những cái chương trình y như là UNIDOS, thì chúng ta gọi trong tiếng Việt là kết hợp. Thì những người đầu tiên cho cái chương trình này là trong đó có ông CD Manager bây giờ từng là cựu cảnh sát trưởng của Sở Cảnh sát là ông Steve Dye, Chief Daniel Cesney, Matthew Low, CEO of Asia Times Square, và chị Sandy Phạm. Chúng tôi ngồi lại với nhau trong 3 tháng vừa qua, hình như là họp mặt gần như là mỗi tuần để mà nghĩ ra cái sáng kiến cho cái chương trình này nó sẽ như thế nào. Và những cái buổi họp mặt đầu tiên thì dĩ nhiên là chúng ta sẽ không có nhiều người. Và bên cạnh đó thì chị Trang Nguyễn, hội trưởng của Hội Cộng đồng Người Việt quốc gia của Vương hạt Terran cho biết là giờ bà con mình đang bận Tết rất là nhiều nơi, cho nên chị cũng sẽ giúp để mà giới thiệu cái chương trình này đến với bà con, đến với cộng đồng, với sự giúp đỡ của anh Andy Nguyễn và những người đồng hương của chúng ta, để cái chương trình kết hợp này là một cái nhịp cầu kết nối giữa cộng đồng Việt Nam chúng ta với Sở Cảnh sát, để mà cho người dân chúng ta cảm thấy thoải mái hơn khi mình nói chuyện với cảnh sát, biết được là trong Sở Cảnh sát có người nói được tiếng Việt Nam, trong đó cá nhân chúng tôi, cảnh sát viên Andy Tran ở đây để mà giúp đỡ cho quý vị. Và những cái thông tin gì cần thiết trong cuộc sống hàng ngày quý vị có, chúng tôi đều cung cấp cho quý vị. Những cái gì mà người rành tiếng Anh biết được về Sở Cảnh sát thì chúng tôi cũng mong những người nào không rành tiếng Anh mà nói tiếng Việt cũng biết được về những cái thông tin đó. Và tiện đây xin cảm ơn anh Matthew Low đã đài thọ và cung cấp những cái cơ sở này cho chúng tôi để mà cho chúng tôi có cái cơ hội để mà tiếp cận với cộng đồng Việt Nam. Và anh cũng đã nhã ý là trong tương lai Sở Cảnh sát Grand Prairie hoặc là thành phố Grand Prairie có những cái sự kiện gì thì dùng cái cơ sở của anh sẵn lòng để mà cung cấp cái cơ sở để mà chúng ta có những cái buổi họp mặt trong tương lai như thế này. Và để tiếp tục cho cái chương trình thì chúng tôi xin mời ông cảnh sát trưởng của thành phố Grand Prairie, Chief
I would like to you to come up and have a few words. Well, first of all, my name is Daniel Cesny. I'm your police chief. And one of the challenges that I have is coming after Steve Dye, and he gobbles up all the right things to say and then hands the microphone over. So I'm going to do my best. First of all, I'd just like to add that I think in Grand Prairie, we do a very good job of highlighting the importance of unity in our community. But to be honest with you, particularly in the last 2 years, I've seen fear in some eyes in the Asian community. They've been experiencing an incredible amount of bias and ignorance. And so it just felt as though we needed to do more. And I know that Matt and Steve had been kicking around this idea for some time, but at least in my mind, the events of the last couple of years and the challenges really sort of accelerated things for me to try to get our, particularly our Vietnamese speaking community and our entire Asian community, a stronger partnership with our police department so that we could truly show the love that we have for our community and offer a venue where we can tackle your problems. And I don't want this program to just be law enforcement centric. I want to know what is important to you. I want to understand what are your problems, what are the things that matter to you, and whatever that is, we're going to figure it out together because that's what families do. So we will will ensure that we get the very best and brightest to help you solve those problems. We're going to meet 4 times a year. And if we start knocking the doors off of Asia Times Square, maybe we'll make that sooner. So anyway, thank you so much for this honor. I'm really, really proud to be a part of the very first Kết Hơp meeting. I think this truly is life-changing. Thank you for being here. And Ty, good luck translating all that. Thank you, sir. Và để tiếp lời ông cảnh sát trưởng của Sở Cảnh sát Grand Prairie, ông Daniel Cesny, thì trong 2 năm vừa qua chúng ta có rất là nhiều sự sợ hãi, những cái sự lo lắng của cộng đồng Á Đông của chúng ta nói chung và cộng đồng Việt Nam nói riêng, là chúng ta có những cái sự lo lắng sợ hãi từ những truyền thông, từ những trang mạng xã hội về những cái vụ việc xảy ra nhắm tới những người Á Đông, những người yếu, những người già, những người phụ nữ đang đi xe trên đường subway, đang đi chợ, đang không có phiền hà gì tới ai và bị vô cớ tấn công. Thì những cái hình ảnh đó khiến cho chúng ta sợ hãi, những cái hình ảnh đó khiến cho người dân họ lo sợ, có một cái gì đó lo lắng trong lòng. Một điều may mắn là những cái chuyện đó nó không có xảy ra ở thành phố Grand Prairie. Chúng tôi chắc chắn bảo đảm với quý vị là chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để những cái chuyện đó nó không xảy ra ở trong thành phố của chúng ta, và chúng ta cảm thấy an toàn để cho con cái của chúng ta chơi ở trước sân nhà và đi chợ hoặc là đi phố mà không bị tấn công bởi những kẻ lạ. Thì đó là cái mục tiêu của chúng tôi. Và cái chương trình kết hợp này không những là cái nhịp cầu kết nối giữa Sở Cảnh sát và người dân Việt Nam chúng ta, mà còn là một cái nơi cung cấp những cái nguồn thông tin lợi ích cho quý vị, để mà quý vị có những cái nhu cầu gì về trong cuộc sống hàng ngày của mình. Thí dụ như mình không biết gì về cái luật gì đó mà mình đang nghĩ tới, hoặc là luật về di trú, về bảo hiểm sức khỏe, vân vân và vân vân, thì chúng tôi Sở Cảnh sát những cái gì chúng tôi có trong khả năng chúng tôi thì chúng tôi sẽ cung cấp cho cộng đồng. Và còn nếu mà những cái gì mà không có nằm trong cái phạm vi chuyên môn của chúng tôi thì chúng tôi sẽ mời những cái nhà chuyên môn đó, thí dụ như luật sư hoặc là người chuyên về bảo hiểm, để mà giúp cho quý vị những cái vấn đề quý vị cần thiết trong cuộc sống hàng ngày. Thì cảm ơn quý vị đã đến đây. Chương trình kết hợp đầu tiên, quý vị là những người đầu tiên đến với cái chương trình kết hợp, và hy vọng trong tương lai những gương mặt quen thuộc này cũng sẽ đến với cái chương trình kết hợp, và chúng ta sẽ giới thiệu cái chương trình này rộng rãi cho cộng đồng người Việt chúng ta hơn nữa, để mọi người biết đến cái chương trình này với cái sự trợ giúp của cộng đồng. Tại vì Sở Cảnh sát Grand Prairie không làm được cái chương trình này lâu dài nếu mà không có sự trợ giúp của cộng đồng, không có sự hỗ trợ của quý vị, như là anh Điền Nguyễn có tiếng nói trong cộng đồng, hoặc là chị Đăng Trang có cái
tiếng nói trong cộng đồng của người Việt chúng ta, hoặc là những người nào có bạn bè thân hữu, những người nào mà làm việc ở Grand Prairie hoặc là đi chợ đi phố ở Grand Prairie, hoặc là những người nào, nhất là những người nào đang ở trong thành phố Grand Prairie để biết tới cái chương trình này. Cảm ơn quý vị. Và để tiếp theo đây chúng tôi xin giới thiệu với quý vị giám đốc của trung tâm Asia Times Square, CEO of Asia Times Square, Matthew Lowe đến với quý vị có vài lời. Thank you, Ty. I have no excuse for having Ty to translate because I'm Vietnamese too, right? My Vietnamese is very elementary, so I think I'm going to stay with English and maybe have you translate, but I'll throw in a few Vietnamese words. Trước nhất, cho Matthew xin thay mặt cho gia đình Hồng Kông và Asia Times Square and the Lowe Foundation. Matthew là út nhất trong gia đình, hàng chi tiếng Việt Nam cũng không có gành nhiều mấy. Nếu mà nói sai thì xin lỗi trước. Now I'm going to go into English, okay? You know, when I'm just extremely honored and thankful that Asia Times Square is in the city of Grand Prairie, to be honest with you. They have great leadership. I was blessed to meet Steve Dye when he was police chief, although it was a tragic incident, like you said, but that friendship grew from there. And I'm very thankful for all the city council members, and Mayor Ron Jensen has been awesome. Tom Hart has been great. His visionary and his leadership turned Grand Prairie to what it is now. And I'm looking forward to what Steve is going to do and take us to the next level, as well as Chief Sassany. One thing that you guys are not aware is that when the rise of, I don't want to say rise of anti-Asian hate crime. I do want to say that the awareness of anti-hate crime increased. Chief Sassany reached out to me, and we spoke at length. And not only did we spoke one-on-one, he brought his officer out to Asia Times Square and spoke to all the business partners here at Asia Times Square. And the message he said was very clear: we got your back. During the time when everyone was afraid. And that means so much to us, Chief. I want to thank you from the bottom of my heart. Absolutely. We feel safe. I think Asia Times Square and the partnership we have with the city, specifically with the Grand Prairie Department, we are very blessed. We feel safe. And we, too, got your back. Whenever you need us, we're there for you as well, Chief. Thank you. And so now I want to really mention to you that as a community, specifically in the Vietnamese community, you know, let's not just rely on the police department or rely on the city of Grand Prairie to make this event, this organization successful. We all have to make it successful because the Vietnamese community is extremely important to me. I hate that I can't speak fluently in Vietnamese or have that higher level of Vietnamese speaking ability, but you know, the Vietnamese is very important to me. I was born in Cộng Đồng. I came over here when I was 6 years old. If it weren't for the grocery store, I probably would not be able to speak Vietnamese at all, but I do speak Vietnamese. I want to introduce you, Big Lum. She's my property manager. Come on up here, Big Lum. She has helped me with my Vietnamese, to be honest with you. So I'm talking to her in English. She speaks to me in Vietnamese. I am learning. One of these days, I will speak 100% in Vietnamese to y'all, but for this event, for this organization, Kết Hơp is a very important program to me. So Big Lum is our designated representative from Asia Times Square to make sure we continue to grow Kết Hơp. So Big Lum, you want to say something? Thank you, Matthew. Thank you to give me a chance for this. First, I want to speak Vietnamese first. Là Bích Lâm xin cảm ơn quý vị cộng đồng đã đến đây để mà làm nên một cái buổi kết hợp như vậy từ cái Grand Prairie City, và cũng rất hy vọng hai từ kết hợp của chúng ta thì cộng đồng của người Việt mình mỗi ngày một stronger, là nghĩa là mỗi ngày một mạnh mẽ hơn và mỗi ngày một được đoàn tụ sum hợp để mà mình được có những cái gì đó nó kết hợp. Hai cái chữ kết hợp nó rất gọi là nó rất là strong, nó rất gọi là
something mà nó làm cho mình cùng người với nhau, cùng build up lại một cái cộng đồng của người Việt một ngày mỗi một lớn mạnh hơn và được tốt đẹp hơn. Cũng giống như Matthew có nói là Asia Times Square sẽ luôn luôn support những cái chương trình như vậy, và Bích Lâm nói riêng cũng sẽ luôn luôn cùng đồng hành với tất cả những gì mà cộng đồng mình sẽ làm. Thì đó là cái mà Bích Lâm muốn nói. Exactly what I wanted to say. Yeah. Thank you Matthew, thank you chị Bích Lâm. Kính thưa quý vị, thành phố Prairie của chúng ta ngày một phát triển, trong đó cộng đồng Việt Nam của chúng ta cũng phát triển rất là nhiều. Và I would like to thank you the city council members and city managers Steve Dye for the support. I mean, Chief Sesney can attest to that we we love the support that we have from top down to the police department and to the city. You guys took the time out here tonight. That means a lot to us. That means a lot to the Vietnamese community. That means a lot to the Prairie citizen. And if you don't know, get to know our city council members. So if you have any concern about the area you're living in, they're here talking to you one-on-one, to get to know you, to get to know the citizens of Grand Prairie, and we appreciate the support you have for us, in the past and in the future, and we would like to see you again on the next Kết Hơp meeting, and thank you for your time for being here with us tonight, and again, I would like to introduce chị Sandy Pham, one of our initiative of the Kết Hơp program. She sat down with us multiple meetings to come up with ideas. Her email was what she can do to help, and we appreciate to have her on board with us. So chị Sandy, please come up here and have a few words. First, I want to speak Vietnamese. Trân trọng kính chào quý quan khách. Trân trọng kính chào ông Steve Dye and Mr. Daniel Sesney. Thúy Hằng là một thiện nguyện viên của Kết Hơp. Hôm nay Thúy Hằng rất hân hạnh được mời tới tham dự buổi tiệc họp mặt xuân của Sở Cảnh sát Grand Prairie trong chương trình kết hợp giữa cộng đồng người Việt Nam và Sở Cảnh sát. Hy vọng chương trình này một ngày một lớn mạnh và sẽ là một việc tốt đẹp cho xã hội của đất nước. Đầu năm, Thúy Hằng chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng. Trân trọng kính chào quý vị. And my name is Sandy Pham. I have another name. Good evening, ladies and gentlemen. I just want to say hi to every one of you tonight and wish you all have a nice and relaxed evening with us here at Kết Hơp. I'm a Kết Hơp volunteer member, and I just want to say thank you to Mr. Dye. You found me and put me to work. And thank you, Mr. Sesney. Thank you. Without you, and there's no Kết Hơp, and like the night tonight. And I also want to thank you, Matthew. Without Matthew, we don't have the place to meet here like tonight. And Ty, I also want to thank you. You helped me a lot. You guide me to do the work. I have no idea what to do. So you've been put up with me, and I say thank you. And thank you everybody, and have a nice time tonight. And thank you.
She was a little nervous, but she'll be okay. She'll be okay. Kính thưa quý vị, giống như hồi nãy chúng tôi đã nói là cái chương trình kết hợp này sẽ không có thành công và viên mãn được nếu mà không có sự trợ giúp của cộng đồng. Matthew cũng đã nói. Thì hy vọng trong tương lai quý vị truyền tải cái thông tin kết hợp này đến với cộng đồng của mình. Mặc dù cộng đồng quý vị là bất cứ cộng đồng gì, Hội Người Việt Quốc gia Prairie, Hội Người Việt Quốc gia Dallas, Hội đồng Hương Quảng Ngãi, Hội đồng Hương Quảng Trị, chúng ta là một cộng đồng chung. Chúng ta về đây là có cái sự kết hợp với nhau. Khi mà chúng ta về đây thì chúng ta là người con Việt xa xứ, là người sống tha hương. Chúng ta dựa nhau để mà chúng ta sống, để mà chúng ta có một cuộc sống tốt đẹp hơn, nhất là những người ở trong thành phố Prairie này. Nên chúng ta là cộng đồng, chúng ta là một. Và khi về đây thì chúng ta sẽ để qua một bên những cái quan niệm chính trị của mình, bất cứ những cái quan niệm chính trị mà gì mà quý vị có. Chúng ta là cộng đồng Việt Nam kết hợp chung đối với Sở Cảnh sát để mà chúng ta có một cộng đồng vững mạnh hơn, để mà sau này người Việt chúng ta nếu mà có những cái thắc mắc gì thì họ không ngần ngại họ đến với Sở Cảnh sát để mà họ nói chuyện với Sở Cảnh sát, vì họ biết ở đó có người cảnh sát Việt Nam để mà giúp đỡ họ. Chúng tôi kính giới thiệu với quý vị là trong Sở Cảnh sát của chúng tôi là một người Việt Nam được Sở Cảnh sát tuyển nhận đầu tiên, và chúng tôi đã có thêm người Việt Nam thứ hai nói được tiếng Việt là trong Sở Cảnh sát Prairie là Officer Andy Tran. Officer Andy Tran, please come on up. Officer Nguyen, you don't have to translate for me. Kính thưa quý vị, lời đầu tiên thì cho phép Andy xin kính chào tất cả quý vị có mặt trong đêm hôm nay, và kính chào tất cả quý vị đang xem chương trình livestream trực tuyến. Cảm ơn anh Thái đã cho em có cơ hội để sánh bước cùng anh trong cái chương trình kết hợp này. Thì em rất là vui, rất là vinh dự. Em hy vọng là trong tương lai sẽ có nhiều những buổi họp như vậy có ý nghĩa để cho em có thể phục vụ cho cộng đồng của chúng ta. Cảm ơn mọi người. Dạ, kính thưa quý vị, Andy Tran là một cựu quân nhân của Mỹ. If you don't know, Officer Tran here is an Army veteran. He served. He did a tour in Afghanistan, and so he worked for another agency. And I told him, "Hey, Grand Prairie is better. Come on this way." And he took my word for it. And appreciate having him aboard. And hopefully down the road we will have, a third Vietnamese speaking officer and more Asian officer to join the police department. So, I mean, we already have a very diverse police department to begin with. But now, more people are looking at this program, Kết Hơp. They're going to see us, outreach and approaching the community, and hopefully we will, with this event, we will get the motivation of our young Asian generation who have a dream and passion to become a police officer, to join the force, come aboard with us. We already have like a lateral police officer from Los Angeles Police Department. He's Chinese speaking officer. He's in the academy, and hopefully he'll be on the street with us. So we have Officer Chang, he speaks Korean. We have Officer Sanza, he speaks Philippine. So we're getting more diverse. And next up, I would like to introduce the coordinator of the Unidos program, Officer Juan Amazon. He's a retired officer from Grand Prairie Police Department. He's a Unidos program coordinator, and we're glad to have him here with us tonight. Man, that was a lot of talking, brother. Hey, how y'all doing tonight, man? I'm telling you what, I am happy to be here. He won't have to translate because I can translate. So, muchas gracias por estar aquí esta noche. Bienvenidos todos. All right, come on now, So. Pero muchísimas gracias, les damos las gracias a Tran porque él ha hecho tanto trabajo para que... All right. So, I am... You better grab Mike. I won't be like them other guys that go for 40 minutes. So, my name is John, and I am honored to be here tonight. I am
your servant, a servant for the city for over 40 years. And my passion continues for the community. Ông đây là tên là John, ông từng là phục vụ cho Sở Cảnh sát Prairie hơn 40 năm qua. Mới về hưu cách đây không lâu thôi và trở lại để giúp cho cái chương trình Unidos, là một cái chương trình tương đương với lại cái chương trình kết hợp. Yeah. So we've heard a lot of things. We've heard a lot of thank yous, but how does this program actually work? Chúng tôi đã nghe rất là nhiều, nhưng mà chúng ta đã nhận được nhiều lời cảm ơn, nhưng mà cái chương trình này nó như thế nào thì tôi sẽ giải thích cho quý vị sau đây. So in Spanish, unidos means united, or that's what the word translates to. So trong tiếng Mẹ, trong tiếng Tây Ban Nha đó, unidos có nghĩa là nó tương đương, dịch ra nó tương đương với lại cái từ kết hợp hoặc là đoàn kết hoặc là chung tay. So if I ask you what does Kết Hơp mean to you, what would you tell me? I really want to know. What does Kết Hơp mean to you in your heart? So ông hỏi lại quý vị là nếu mà ông hỏi quý vị cái từ kết hợp là gì thì quý vị sẽ trả lời với ông từ kết hợp này là nghĩa như thế nào. So somebody raise your hand, or I'm going to come out there and ask you. So yes, Ming, thank you for what does Kết Hơp mean to you? Kết Hơp means we go together, work together, give together. Yeah. Kết hợp có nghĩa là chúng ta chung tay với nhau, chúng ta cùng làm việc với nhau. Yeah. Okay, anybody? Lan, what does it mean to you? Lan, right? No, what does it mean? Those. Boom. All right. Dạ, và là ở đây cũng nói là cái từ kết hợp đó nó cũng như cái từ của Unidos vậy đó, có nghĩa là chung tay, Unidos, đoàn kết. And every one of those definitions is an absolute great one. Dạ, mỗi cái ý nghĩa của cái từ kết hợp đó đều là những cái từ tốt hết, đều là những cái từ rất là hay và ý nghĩa. To be united, to work together, it all goes very well. But my favorite definition is to be of one accord. Oh, I'm sorry. Go ahead. To be of one accord, to mutually help each other. Và đối với ông á, cái từ kết hợp, cái từ unidos có nghĩa là để mà chúng ta cùng nhau, để mà giúp đỡ với nhau. Because in 1829, Sir Robert Peel, who was the founder of the modern policing methods, và năm 1829 ông Robert Peel là một người sáng lập ra cái chương trình mà cảnh sát tiếp cận với cộng đồng đầu tiên. The public or the police are the public, and the public are the police. Police are only members of the public who are paid to pay attention to those things that are incumbent to everybody to build a better quality of life. Và ông Robert Peel ông nói là cảnh sát là cộng đồng là cảnh sát chỉ là một thành viên của cộng đồng để mà để ý tới những cái vấn đề gì mà cộng đồng đang lo lắng tới để mà giúp đỡ cho cộng đồng. And you see, when we talk about a better quality of life, people go, how is this program going to do that? Và khi mà nói đến vấn đề về cái giá trị của cuộc sống tốt hơn á, thì chúng ta sẽ làm như thế nào? So I've heard some words tonight that really kind of tear at my heart. One was hate, one was being anti-biased, the other one was fear. And those words diminish your quality of life. Và ông nghe những cái từ hôm nay chúng ta đề cập tới là ghét, kỳ thị. Những cái từ đó nó làm cho cái giá trị của cuộc sống của chúng ta nó đi xuống, là những cái từ tiêu cực, rất là tiêu cực. So oftentimes when I'm speaking to the Hispanic community, I ask them, or they ask me, how can I help improve their quality of life? And I ask them this: if you have $100,000 in the bank, if you have a nice house, if you have a nice car. Và khi mà những người Mễ Tây Cơ, những người Tây Ban Nha đến với ông để mà xin giúp đỡ đó, thì giúp đỡ về cái vấn đề trong cuộc sống đó, thì ông hỏi lại người ta là nếu mà bạn có 100.000
thì bạn muốn có một căn nhà tốt, hay là muốn một cái chiếc xe tốt, hoặc là but you're afraid to go out into the streets. You don't trust the police. You're fearful because you don't understand the laws. What real quality of life do you have? Và chúng ta có tiền, chúng ta có được nhà, có được xe, nhưng mà chúng ta sợ cho cái cảm giác an toàn của chúng ta không dám ra đường, chúng ta sợ cảnh sát. Thì như vậy cái giá trị của cuộc sống của chúng ta có tốt hay là không? The other thing I ask him is, before tonight, and I ask you, và những cái điều mà ông có hỏi những cái người trong cộng đồng Mễ Tây Cơ và những người Tây Ban Nha, và hôm nay ông sẽ hỏi với quý vị. What is the Grand Prairie Police Department? Who is the Grand Prairie Police Department? What would you tell me? Và nếu mà ông hỏi quý vị á, sở cảnh sát Grand Prairie là gì? Sở cảnh sát của Grand Prairie gồm có những ai? Thành viên của cảnh sát Grand Prairie như thế nào? Thì quý vị sẽ nói như thế nào? What would you tell me, Matt? Well, no, not Matthew, because he knows us. But what would you say, ma'am? What would you say? Who is the Grand Prairie Police? Excuse me, sir. Tonight I be happy when I come in this meeting, and I love it the way you talk about how together. Together, that's the thing that the Kết Hơp. Okay, but if I ask you who is the Grand Prairie Police, what would you tell me? Yes. Who is it? I just know him today. Okay, right. And I still don't remember his name. And that's what a lot of people. And that's what a lot of people tell me. Yeah. Rất là nhiều người nói với ông như vậy, họ không có hiểu, chưa có biết nhiều về sở cảnh sát của họ. Sở cảnh sát của họ đang cư ngụ. I have been all over the state of Texas. I've been to California to start Unidos, and I ask that same question, and they always tell me the city of police department is the police department for the city. Và những người đó đều hồi báo lại với ông là sở cảnh sát của thành phố nào thì thuộc về cái sở cảnh sát của thành phố đó thôi. Nói chung là họ không biết nhiều về cái sở cảnh sát của họ. But see, that answer is not right, because the Grand Prairie Police Department is your police department. Và những cái câu trả lời đó không có chính xác, là tại vì sở cảnh sát của Grand Prairie là sở cảnh sát của quý vị. And after tonight, the Grand Prairie Police Department is Officer Wynn, and it's Officer Tran, and it's Chief Sesney, and it's me, because now you put a face to the people who are here to serve you. Và bây giờ thì quý vị đã biết sở cảnh sát Grand Prairie có những ai, có Chief Daniel Sesney, có anh Andy Trần, có cá nhân chúng tôi để phục vụ cho quý vị. That's who the Grand Prairie Police is, and we work for you. And so the way what we're going to do with this program is we're going to raise the level of trust. Và chúng tôi sẽ tạo cái niềm tin giữa sở cảnh sát với cộng đồng của chúng ta, và đó là chúng tôi ở sở cảnh sát Grand Prairie. Because the unfortunate thing still remains. Crimes in both the Vietnamese community as well as the Hispanic community go unreported because there's a lack of trust. Và một cái điều đáng tiếc là có những cái tội ác xảy ra trong thành phố, đối với không riêng gì về cộng đồng Việt Nam, không riêng về cộng đồng Tây Ban Nha, Mễ Tây Cơ, không có được báo lên cho sở cảnh sát, là tại vì họ không có tin tưởng sở cảnh sát, hoặc là họ sợ, không có sự lo sợ. And those are barriers that we are going to strive to tear down so that we can be of one accord to help each other mutually in everything that we do. Và đó là một cái bức tường ngăn cản mà chúng tôi muốn phá vỡ nó đi, để mà quý vị có thể thoải mái báo cáo với cảnh sát những cái vụ việc xảy ra trong cộng đồng của mình, trong cuộc sống mỗi ngày của quý vị. Và đó là mục tiêu của chúng tôi. So, you tonight are the voices. You are the very first attendants of this very first meeting that is very historic. You are the voices that are going to carry forth this message. Và quý vị là những cái tiếng nói đầu tiên để mà chúng tôi có thể tiếp cận với cộng đồng, để mà chúng tôi có thể một ngày phục vụ quý vị tốt hơn. And I promise you that we will work tirelessly to build this program to where it needs to be. We will go into schools, we will go into churches, we will bring, if we have to, we'll bring the message to 3 people. Và chúng tôi hứa với quý vị là chúng tôi cố gắng phát huy để mà phát triển cái chương trình kết hợp này
chúng tôi sẽ đến trường học, chúng tôi sẽ đến nhà thờ, chúng tôi sẽ đến chùa. Nếu mà cần thiết thì chúng tôi sẽ đến cá nhân của quý vị để mà chúng tôi giới thiệu cái chương trình này đến tất cả mọi người. Because if we can gain the trust of just one more person, all our efforts are worth it. Nếu chúng tôi có thể tạo được sự tin tưởng dù là đối với một người dân thôi, thì đó là một cái sự thành công của chúng tôi rồi. And every time you come to a meeting, you get to see someone as pretty and as lovely as me. Và nếu mà những lần tới quý vị tới thì quý vị có thể gặp được anh đẹp trai này. No, I mean it. I'm serious. Tell him I'm serious. Dạ, ông nói là lần tới thì sẽ gặp được cái gương mặt điển trai của ông như thế này. Now, if you don't believe me, ask me. I'll tell you all about it. Nếu quý vị không tin thì quý vị cứ hỏi thẳng ông. So please, send forth the message. Và chúng tôi thiết tha kêu gọi quý vị truyền tải cái thông tin này để đi với mọi người. Bring your neighbors. Và đem tới những người hàng xóm của mình để đến với cái chương trình này. And help us to build a bridge. Để chúng ta kết một cái nhịp cầu kết nối. Of understanding. Trong đó có sự cảm thông. Of confidence. Và sự tin tưởng lẫn nhau. Of trust. Và tin cậy. In this beautiful, diverse community that is called Grand Prairie, Texas. Ở trong một cái thành phố nhiều sắc dân của chúng ta, là thành phố này là thành phố Grand Prairie. It is my honor to be here. Ông là rất là hân hạnh được đến đây. Thank you so very much. Cảm ơn tất cả quý vị. Và kính thưa quý vị, xin quý vị nán lại trong 1 phút để chúng ta bốc thăm. Chị Cindy đem lên những cái bốc thăm hồi nãy. Ladies and gentlemen, if you have a raffle ticket in hand, we would like for you to stick around for just a minute before you come back there to the tables with finger foods and for you to enjoy. Again, thank you, Matthew Lowe, for providing the space for us and sponsoring the food. Mr. Châu Nguyễn, he's a COP volunteer for the city of Grand Prairie. He would like to have a few words. Do I have to say something? Can you hear me back there, maybe? Thưa ông anh Matthew Lowe, kính thưa ông City Council member Georgia Clemson, Dennis King, John Lopez, and City Manager Steve Dye, and the Chief of the Police, Cessna. Và kính thưa bà Chủ tịch Cộng đồng Tarrant County, đồng thời ứng cử viên Andy Nguyễn. Chúng tôi rất vui mừng được đến ngày hôm nay để tham dự cái buổi kết hợp. Thì chúng tôi muốn nhắn nhủ với anh Thái Nguyễn và Sở Cảnh sát của Grand Prairie. Tôi đã chứng kiến anh đã là người giúp đỡ cho cộng đồng về vấn đề an ninh. Đồng thời trong những giờ nghỉ của anh, thí dụ như cái kỳ tuyết vừa rồi đó, anh đã gọi điện thoại cho những người già, trong đó có tôi trên 65 tuổi. Anh hỏi chúng tôi đang gần muốn khóc đó, nhưng mà tôi sẽ ráng cố gắng để mà hoàn tất cái buổi nói chuyện như vậy. Anh hỏi chúng tôi là chú có cần gì không? Thì tôi mới nói rằng là hiện tại bây giờ thì chú không có đi ra được ngoài đường, mà rồi vậy thì 5 phút nữa, 15 phút nữa hay bao nhiêu đó thì con sẽ tới, con sẽ đưa cho chú đồ ăn. Thái Nguyễn đã đưa đồ ăn tới cho chúng tôi, trong đó có phở, rồi đó là những cái ngày mà cứu chúng tôi khỏi đói. Chúng tôi rất cảm ơn ông Thái Nguyễn. Đồng thời là chúng tôi cũng ở trong sở cảnh sát, tôi làm ở trong sở cảnh sát thì chúng tôi có thấy người cảnh sát tôi đã chứng kiến ông cảnh sát đó chặn một người, nghĩa là giúp đỡ một người da màu, và đã cho ông ta $50 để mà kéo xe đi về sửa, tại vì cái xe nó bị hư trên đường đó. Thì ngày hôm đó tôi đang làm việc cho sở cảnh sát. Và cái người nữa là chúng tôi đi ăn ở Whataburger, mỗi sáng chúng tôi có những bạn đã về hưu rồi đó, thì tới cái Whataburger thì tôi thấy một người cảnh sát đã tới và cho
mua đồ ăn cho một người dân cư ở đó, thì chúng tôi rất lấy làm cảm ơn anh Thái Nguyễn đã giúp đỡ cho cộng đồng. Là chúng tôi bây giờ thực sự tôi đại diện cho không có đại diện cho hết, mà tôi là một người dân cư ở vùng này. Rồi, wait, để nói tiếng Mỹ nhé. Can I say something? First of all, I like to thank you, Matthew Lowe. I thank you, the city members, Georgia Clemson, Dennis King, John Lopez. John and I, way back in about almost close to 27 years ago, we worked together. And anyway, city manager Steve Dye, my boss, he's old boss, and now the new boss is Steve Cessny. And and the community leaders, Mrs. Trang, and the candidate for the commissioner, good luck to you. And all the officer that we safe. I can say that we safe because we have the Officer Ty, Officer Andy Tran, and all the officers. Let me tell you the incident that I have in the past year. I retired about 3 years ago, and I was in the COP for almost 10 years under Steve Dye. What you call it is leadership. That was my word, leadership. You stop me all the time, say, hey, don't say that. But anyway, I was the last snowstorm was about, what was it, Ty? It was a year ago. And Ty called me on off duty. He say, Uncle, he called me Uncle. Uncle, did you get something to eat? I said, no, I'm not going nowhere. I'm here. So, okay, I'll be there. 15, 20 minutes later, here's Officer Ty with no uniform. I think it's just the civilian uniform came to my house and gave me the food. So thank you so much, Ty. And there's another incident. I was the COP for, I was a patrol, and I was helping an officer. An officer was helping the citizen with the broken down on the belt line at 1382 and I-20. And I was waiting for a record standby, and officer gave the drivers $50 to help him out with the tow bill. Then that was the second incident. And the third one is about a month ago. I was at Whataburger with all the senior citizens, and an officer came over and bought the breakfast for the citizen. Wow, that's the three incidents that I saw, and I saw on my own eyes. That is not listened and heard it from anybody else. It's from. But anyway, from the bottom of my heart, I thank you, Officer Ty, and thank you the city council members, city manager, my boss, chief, and all the officers. They also thank you, community leaders, and candidate Andy Nguyen. Thank you so much. Dạ, cảm ơn chú. Kính thưa quý vị, chúng tôi we have raffle tickets here, and we have 2 prizes tonight. So hopefully you will use this and remember this program, and pass the words along that we have. In the future we will have fun event. Chúng ta sẽ có nhiều cái chương trình khác nhau, không những họp mặt mà chúng ta cũng có thể có nhiều những chương trình như ca hát, họp mặt với nhau, thi đua, hoặc là những cái chương trình gì mà cộng đồng của chúng ta thích. Thì cảm ơn quý vị. Trong tương lai nếu mà quý vị có nhu cầu tài trợ cho những cái chương trình kết hợp như thế này thì quý vị sẽ liên lạc với chúng tôi. Và để mở đầu cho cái buổi họp mặt đầu tiên, chúng ta có 2 giải thưởng. Nếu mà bốc thăm mà ai trúng được thì chúng ta có 2 giải thưởng. Một là cái gift card đến với Bistro B, $50, và cái gift card thứ nhì là $50 để đến tới nhà hàng The Pearl Restaurant. Thì
hy vọng là tối hôm nay quý vị đến đây thì đem một chút gì đó về và sẽ tặng cho người thân của mình một bữa ăn ngon. Và cái số ticket đầu tiên để được trúng cái món quà đầu tiên là số 640007. 640007. Bingo. First one is going to be 640007. Awesome. Và chúc mừng chị. Và chúng tôi đã mạo muội bóc cái số đầu tiên thì bây giờ để cho một cái sự vô tư một chút thì mời anh Matthew lên bóc cái số thứ nhì. Matthew, please come on up. Pick out a raffle. Yeah. If you have a raffle ticket, you might pick yourself as a winner. So. Okay, the second number is 640013. 640013. Ai có cái số đó thì quý vị sẽ trúng được 50 đồng. Một là cho nhà hàng The Pearl, còn hai là cho nhà hàng Bistro B. Có ai không ạ? Must be present to win because no phone number, no address, no income in the back. So, okay, Chief, would you please go ahead and pick the next number? So hopefully that winner is here tonight for you to give them the gift card to either Bistro B or to the Pearl restaurant. Và số kế tiếp để trúng là 640014. 640014. You lost your number? Did you have that number? No, it has one number higher than mine. Okay. 5. One more time. Okay, one more. Okay. She found yours? That's your number? Okay, awesome. Congrats. Dạ, cảm ơn quý vị đã bỏ thời gian đến đây đến với chương trình kết hợp của chúng tôi. Hy vọng là trong tương lai chúng ta sẽ họp mặt với nhau nhiều hơn và có những cái chương trình bổ ích cho cộng đồng của chúng ta. Một lần nữa cảm ơn quý vị đã nhín chút thời gian trong tuần để đến với chương trình kết hợp của chúng ta ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, I appreciate your attendance tonight. It means a lot to us. Thank you for coming, for sparing a little of your time on a weekday like this to come to this event. Hopefully we'll see you again in the next event and more event in the future to come. Thank you again. Have a good night. Cảm ơn quý vị. Ủa biết chạy đi đâu vậy con? Khi gặp những vấn đề và trở ngại về điện lạnh, quý vị hãy gọi ngay cho BV Conditioning để chúng tôi được giúp đỡ và giải quyết một cách nhanh nhất. Nếu quý vị không hài lòng về hệ thống mới của quý vị, chúng tôi sẽ làm mọi cách để bảo đảm sự hài lòng tuyệt đối từ quý khách. Xin vui lòng gọi Bích Vương 682 333 6559 682 333 6559. Văn phòng Bảo hiểm Thủy Hoàng luôn mong muốn quý vị và gia đình được bảo vệ một cách tốt nhất và giảm thiểu mức thất thoát tài chính thấp nhất khi rủi ro xảy ra. Chỉ cần đến một nơi duy nhất cho tất cả các nhu cầu bảo hiểm. Nhiều chương trình giảm giá cho bảo hiểm tiền, xe, nhà, nhân thọ với công ty bảo hiểm lâu năm và uy tín Farmers. Nhiều chương trình bảo hiểm sức khỏe cho quý vị lựa chọn. Cần bảo hiểm cứ gọi Thủy Hoàng 469 502 3579. Cần máy cà thẻ cứ gọi Thủy Hoàng 469 502 3579. Nhân dịp năm mới Xuân Nhâm Dần 2022 và kỷ niệm 10 năm thành lập công ty điện lạnh BV Air Conditioning, Bích Vương xin cảm ơn quý đồng hương và đã ủng hộ và tin tưởng công ty chúng tôi trong suốt 10 năm qua. Công ty chúng tôi đang có nhiều chương trình đặc biệt trong năm mới. Quý khách vui lòng liên lạc với chúng tôi để biết thêm chi tiết. Bích Vương đại diện cho toàn thể nhân viên của công ty điện lạnh BV Air Conditioning xin kính chúc quý đồng hương và quý thân chủ một năm mới nhiều lợi lạc, dồi dào sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Xin chúc mừng năm mới.